Cut out. All right, students. Today, we're making. Mrs. Carlson smiles, leaning forward, sitting at the edge of her tall wooden reading chair. The students gaze at her in excitement. Pumpkins. The students cheer, giggling and laughing and clapping. Henry claps along with them, grinning. All right, come along, get some paper. And you'll each need some scissors, too. Mrs. Carlson ushers the students to the craft table in the center of the classroom, topped with hundreds of pieces of construction paper of all different colors and a bucket of small, and rather dull, scissors. Henry runs along after Eli, grabbing a piece of blue, green, and black construction paper. Eli grabs red, green, brown, and purple paper. They each take a pair of scissors. Henry and Eli sit down on the colorful carpet with the other third graders, looking expectantly at Mrs. Carlson. She settles into her chair in front of the students, holding an orange piece of paper and a pair of scissors. Okay, everyone, listen closely. First, we need to cut an oval. Like this. Henry tries to follow Mrs. Carlson's movements as she continues, demonstrating how to cut the paper in the shape of a pumpkin. First, she cuts an oval shape, and then shows the students how to cut rivets in the paper to look like the ruts of a pumpkin, as well as a short stem at the top. After he cuts his paper and tries to follow Mrs. Carlson's instructions, his creation looks more like a large, lopsided blue egg, with odd cuts and scrapes scattered all across the design. He scowls, his little eyebrows furrowed in concentration. Maybe the next one will be better. All right, students, want to make another? Again, the students shout, cheering once more. Henry forgets to clap. He's too focused on following Mrs. Carlson's every move. He's determined to produce a proper pumpkin this time. Henry tries to replicate Mrs. Carlson's movements exactly as she cuts the same oval shape again in the little ruts and the stem. After he's finished, the pumpkin looks like a strange green pancake with a few bites taken out of it. He scowls again, tossing it on top of his blue egg. This time, no mistakes. He concentrates on Mrs. Carlson so hard as she prepares to make the third pumpkin that he doesn't notice Hannah, another third grader, talking to him. Pumpkin, huh? Henry turns to Hannah, tearing his eyes from Mrs. Carlson just for a moment. I like your pumpkin, Hannah says, pointing and giggling at the green pancake. Henry glowers, turning haughtily back to Mrs. Carlson. His cheeks redden. No mistakes this time. And yet, when he's finished, he holds an odd black lemon in his hands. Henry throws the black lemon angrily on top of his other creations and sits back, crossing his arms. He looks down at the ground, fighting back tears, as the other students chatter and giggle, cutting and making wonderful pumpkins. When the bell rings, he shoves the papers in this backpack, all the way to the bottom, hopefully to never be seen again. Henry doesn't speak for the rest of the day. He's still quiet as he walks home from the bus stop. Trudging through the doors, head hung low. Henry, are you okay? Henry's father looks up from his usual place at the dining table. He closes his laptop, standing to approach his son, eyebrows raised in concern. What's wrong, son? Henry bursts into tears, and, as he does so, he drops his backpack to the floor. Through tears, he shakily unzips his backpack and pulls the crumpled pieces of his attempted pumpkin decorations all the way from the bottom of his bag. He throws them on the ground. Wiping his nose, his father kneels down to pick them up, flattening them against his knee to get a better look. And what's this? Why are you crying? I can't do it. He sobs. I can't make a pumpkin. Hey, now, come here. His father waves him forward. Henry falls into his arms, crying hysterically. His father pats his back tenderly. After a few minutes, Henry's sobbing shifts to sniffles and hiccups. He finally leans backward, wiping at his eyes and nose with the back of his hand. I can't do it, Henry tells his father mournfully. My pumpkins look worse than everyone else's. I'll never be good at art. Well, I don't think so. Tell you what, let's watch some cartoons together. That always cheers you up, doesn't it? Henry brightens immediately, smiling. His father takes his hand and leads him to the living room, helping his son onto the couch and turning on the television, where they watch cartoons and movies for the rest of the night. Hey, Henry. Henry stirs, opening his eyes lazily. Dad, why aren't you up? Didn't you remember? Henry sits up in his bed, rubbing his eyes. He blinks at his father, who stands in his doorway, dressed in a full suit complete with a navy blue tie. Remember? Henry asks, puzzled and a little annoyed. He's not used to being awake this early on a Saturday morning. Cắt ra được rồi, học sinh. Hôm nay chúng ta đang làm. Bà Carlson mỉm cười, nghiêng người về phía trước ngồi ở mép ghế đọc sách bằng gỗ cao của bà. Các học sinh nhìn cô ấy đầy phấn khích bí ngô. Các em học sinh hò reo cười khúc khích và vỗ tay rôm rả. Henry vỗ tay theo họ cười tâu toét. Được rồi, đi cùng, lấy một số giấy. Và bạn cũng sẽ cần một số kéo.
Bà Carlson đưa các học sinh đến bàn thủ công ở trung tâm lớp học, trên đầu là hàng trăm mảnh giấy xây dựng với đủ màu sắc khác nhau và một xô kéo nhỏ và khá buồn tẻ. Henry chạy theo Ellie, lấy một mảnh giấy xây dựng màu xanh lam, xanh lá cây và đen. Ellie lấy giấy màu đỏ, xanh lá cây, nâu và tím. Mỗi người lấy một cái kéo. Henry và Ellie ngồi xuống tấm thảm đầy màu sắc cùng với những học sinh lớp 3 khác. Nhìn bà Carlson đầy mong đợi, cô ngồi vào ghế trước mặt học sinh cầm một mảnh giấy màu cam và một cái kéo. Được rồi, mọi người, lắng nghe kỹ lưỡng, đầu tiên chúng ta cần cắt một hình bầu dục. Như thế này, Henry cố gắng làm theo chuyển động của bà Carlson khi bà tiếp tục trình diễn cách cắt giấy theo hình quả bí ngô. Đầu tiên, cô cắt một hình bầu dục, sau đó hướng dẫn học sinh cách cắt đinh tán trên giấy để trông giống như ruột của quả bí ngô. Cũng như một thân ngắn ở trên cùng. Sau khi anh ấy cắt giấy và cố gắng làm theo hướng dẫn của bà Carlson, tác phẩm của anh ấy trông giống một quả trứng lớn màu xanh bị lệch với những vết cắt và vết cắt kỳ quặc rải rác khắp thiết kế. Anh cau có, đôi lông mày nhíu lại đầy vẻ tập trung. Có lẽ cái tiếp theo sẽ tốt hơn. Được rồi, các học sinh, muốn làm cái khác không? Lần nữa, các sinh viên hét lên, cổ vũ một lần nữa. Henry quên vỗ tay, anh ấy quá tập trung vào việc theo dõi mọi hành động của bà Carlson. Lần này anh ấy quyết tâm sản xuất ra một quả bí ngô thích hợp. Henry cố gắng tái tạo các chuyển động của bà Carlson một cách chính xác khi bà cắt lại hình bầu dục tương tự các rãnh nhỏ và thân cây. Sau khi hoàn thành, quả bí ngô trông giống như một chiếc bánh kép màu xanh lá cây kỳ lạ với một vài miếng bánh được gắp ra. Anh lại cau có, ném nó lên trên quả trứng màu xanh của mình. Lần này, không có sai lầm. Anh ta tập trung vào bà Carlson chăm chỉ khi bà chuẩn bị làm quả bí ngô thứ 3 mà anh ta không để ý đến Hannah, một học sinh lớp 3 khác đang nói chuyện với anh ta. Quả bí ngô, Henry quay sang Hannah, rơi nước mắt vì bà Carlson chỉ trong giây lát. Tôi thích bí đỏ của bạn, Hannah nói, chỉ và cười khúc khích vào chiếc bánh kép xanh. Henry trừng mắt ngạo nghễ quay lại với bà Carlson, má anh đỏ bừng, không có sai lầm lần này. Chưa hết, khi anh ấy hoàn thành, anh ấy cầm một quả chanh đen kỳ lạ trên tay. Henry giận dữ ném quả chanh đen lên trên những tác phẩm khác của mình và ngồi lại, khoanh tay. Anh ấy nhìn xuống đất cố kìm nước mắt khi các học sinh khác nói chuyện và cười khúc khích cắt và làm ra những quả bí ngô tuyệt vời. Khi chuông reo, anh nhét hết đống giấy tờ trong ba lô này xuống đáy, hy vọng sẽ không bao giờ bị nhìn thấy nữa. Henry không nói trong phần còn lại của ngày. Anh ấy vẫn im lặng khi đi bộ về nhà từ trạm xe buýt, Lê bước qua cửa, đầu cúi thấp. Henry, anh ổn chứ? Cha của Henry nhìn lên từ vị trí quen thuộc của mình trên bàn ăn. Anh đóng máy tính xách tay, đứng lại gần con trai. Nhướng mày quan tâm, có chuyện gì vậy con trai? Henry bật khóc, và khi anh ta làm như vậy, anh ta đánh rơi ba lô của mình xuống sàn. Trong nước mắt, anh run rẩy mở khóa ba lô của mình và kéo những mảnh vụn trang trí bí ngô cố gắng của mình từ đáy túi. Anh ném chúng xuống đất, lau mũi. Cha anh quỳ xuống nhặt chúng lên, tì vào đầu gối để nhìn rõ hơn. Và đây là cái gì? Tại sao bạn khóc? Tôi không thể làm được. Anh ấy nức nở, tôi không thể làm một quả bí ngô. Này, bây giờ, đến đây, cha anh ấy vẫy anh ấy về phía trước. Henry ngã vào vòng tay anh, khóc nấc lên. Cha anh âu yếm vỗ lưng anh. Sau vài phút, tiếng nức nở của Henry chuyển sang sụt sịt và nấc cụt. Cuối cùng anh cũng ngả người về phía sau, lấy bàn tay lau mắt và mũi. Tôi không thể làm được. Henry nói với cha mình một cách buồn bã. Những quả bí ngô của tôi trông xấu hơn những quả bí ngô của những người khác. Tôi sẽ không bao giờ giỏi nghệ thuật tốt. Tôi không nghĩ vậy. Cho bạn biết điều gì, chúng ta hãy cùng nhau xem một số phim hoạt hình. Điều đó luôn làm bạn vui lên, phải không? Henry rạng rỡ ngay lập tức, mỉm cười. Cha anh nắm tay và dẫn anh vào phòng khách, dìu con trai lên ghế dài và bật TV, nơi họ xem phim hoạt hình và phim cho phần còn lại của đêm. Này, Henry cựa quậy, uể oải mở mắt. Bố, tại sao bạn không dậy? Bạn không nhớ à? Henry ngồi dậy trên giường, dụi mắt. Anh chớp mắt nhìn cha mình, người đang đứng ở ngưỡng cửa, mặc một bộ vest hoàn chỉnh với cà vạt màu xanh nước biển. Nhớ lại, Henry hỏi, khó hiểu và có chút khó chịu. Anh ấy không quen thức sớm như thế này vào sáng thứ Bảy.